Tôi có một cơ thể bằng xác thịt này và tôi nói đây là tôi. Nhưng nếu mất một cánh tay, cơ thể đó có còn là tôi nữa không? Nếu nội tạng của tôi được ghép vào cơ thể một người khác thì cái tôi đang ở đâu? Hôm nay chúng ta hãy cùng tìm hiểu về vô ngã, tư tưởng cốt lõi, cao siêu và khó hiểu nhất của Phật giáo. Vì vậy, tôi mong bạn hãy giữ cho mình một tinh thần thật thoải mái và tập trung đến cuối video. Tôi tin rằng bạn sẽ không thất vọng đâu. Thậm chí video này có thể thay đổi hoàn toàn nhận thức của bạn đối với thế giới và giúp bạn trở thành một người hạnh phúc. Con người từ khi mới lọt lòng mẹ rồi lớn lên, trưởng thành, già nua, bệnh tật rồi cuối cùng cũng phải chết. Ngay cả khi chết, chúng ta cũng nghĩ rằng một cái gì đó vô hình tướng mà nó có sức mạnh để làm chủ chúng ta từ ý nghĩ cho đến hành động. Cái vô hình ấy có người gọi là linh hồn, có người gọi là bản ngã, có người gọi là thần thức, nhưng chúng ta gọi nó là cái tôi. Vì chúng ta nghĩ rằng trong ta chỉ có một cái tôi, thành thử cái tôi sẽ không biến đổi theo thời gian. Hay nói một cách khác là cái tôi có tính chất tồn tại bất biến. Theo Phật thuyết thì sự tồn tại bất biến đấy được gọi là ngã chấp. Từ cái ngã chấp ấy mà sinh ra ngã ái, nghĩa là yêu thương, chăm sóc và gìn giữ cái ngã. Vì quá yêu thương cái ngã của ta mà cuộc sống của chúng ta bị quay cuồng trong vòng luân hồi sinh tử. Thay vì sống một cuộc đời thanh cao đạo hành, chúng ta cam chịu làm nô lệ để thỏa mãn những dục tính của cái tôi, bởi vì chúng ta lo sợ một ngày nào đó chúng ta sẽ hoàn toàn mất nó. Vậy vô ngã là gì? Trước tiên, chúng ta cần phân biệt vô ngã và vô thường. Nói con người là vô thường là bởi vì chúng ta thấy rõ bản thân đang thay đổi, chuyển hóa trong từng khoảnh khắc cả về sinh học lẫn suy nghĩ, đang biến hoại dần dần về hình thức. Chúng ta đều phải trải qua sinh, lão, bệnh, tử. Nhưng nói ta là vô ngã thì chúng ta phải nhìn bằng cái nhìn duyên khởi. Trong cái nhìn đó, con người là một tập hợp của các điều kiện nhân duyên, của tổng hòa các mối quan hệ gia đình, xã hội, của sự tu tập trau dồi để trưởng thành. Nhiều hệ tư tưởng khác cũng đã đề cập đến ý niệm vô thường. Chẳng hạn khi đứng trên bờ sông nhìn xuống dòng nước chảy, nhà triết học lỗi lạc Heraclitus nói không ai tắm 2 lần trên một dòng sông, bởi vì bước xuống cùng một dòng sông thường gặp phải những dòng nước mới. Đức Khổng Tử thì viết thể giả như tư phụ, bất xả chú dạ, nghĩa là trôi chảy hoài ngày đêm, không thôi như thế này ư. Cả nho gia và triết học phương Tây nhìn chung tuy có ý niệm về tính vô thường, nhưng dường như không có ý niệm về tính vô ngã trong vạn sự vạn vật. Do đó, có thể nói giáo lý vô ngã của Đức Phật là một giáo lý mang tính cách mạng rất vĩ đại. Trong bài pháp thứ 2 tại vườn Lộc Uyển, Kinh Vô Ngã Tướng, Đức Phật đã dạy tính vô ngã trong thân ngũ uẩn của con người như sau: này các thầy, sắc này là vô ngã, tức thể chất và thân thể vật lý là vô ngã. Nếu trong sắc có ngã, như vậy sao không phải chịu đau khổ, và ta có thể ra lệnh sắc phải như thế này hay phải như thế kia. Nhưng vì sắc không có ngã, vô ngã, nên sắc này còn phải chịu khổ đau, và không thể có trường hợp ra lệnh sắc phải như thế này hay sắc phải như thế kia. Các uẩn còn lại là thọ, tức cảm giác, tưởng, tức tri giác, hành, tức các trạng thái tâm lý và thái độ tâm lý, thức, tức nhận thức cũng tương tự. Cả 5 uẩn tạo thành một ý niệm giả tạo về một cái ngã hay một hữu thể, chúng sinh đồng nhất không thay đổi. Từ cái ngã đó, chúng sinh rất dễ dàng sinh ra tâm lý tham đắm, mê say, ôm ấp, bảo thủ và chấp chặt vào những gì thuộc về ngũ uẩn. Sự thiếu suy tư cân nhắc trong hành vi đối với thực tại vô ngã của sự vạn vật thường là nẻo đường dẫn đến các phiền lụy, thảm ái, nguyên nhân dẫn đến khổ đau. Vì thế, vô ngã là pháp ấn chỉ có trong Phật giáo, cho rằng không có một ngã,
một cái gì trường tồn bất biến, cốt tủy vững chắc tồn tại mà không phụ thuộc vào cái khác. Nghĩa là sự vật có mặt do duyên sinh khởi phát, trước sự vật không có quyền gì tự sinh ra và sự hoại diệt của chính nó. Như thế, theo đạo Phật, cái ngã, cái tôi là không có, mà chỉ là một tập hợp của ngũ uẩn, luôn luôn thay đổi sinh diệt. Vô ngã là một trong ba pháp ấn, hai pháp ấn còn lại là khổ và vô thường. Cái gì có sinh thì phải có diệt là vô thường. Trải nghiệm công nghệ giọng nói AI tại vb.vn. Cái gì vô thường thì là khổ. Cái gì khổ mà nó biến đổi theo duyên sinh, không tùy thuộc vào ý muốn của nó thì là vô ngã. Mọi pháp hữu vi, pháp có sinh thì có diệt thì là khổ. Nhận thức đúng bản chất đối với các hoạt động tâm sinh vật lý của bản thân là cái nhìn thật rõ ràng về ba pháp ấn vô thường, khổ, vô ngã của ngũ uẩn. Chừng nào mọi suy tư của con người còn bị ràng buộc trong các ý niệm về sự thường trú vĩnh hằng của tự ngã và phương pháp chấp sai lầm, khi đó tam pháp ấn vẫn còn giá trị và hiện hữu giữa cõi đời. Những khám phá khoa học cũng chứng minh rằng vô ngã là một sự thật. Ví dụ, bộ não của chúng ta có hàng tỷ tế bào, nhưng không có tế bào nào làm chủ để ra lệnh sai khiến những tế bào khác. Chúng thông tin với nhau, đến khi một tư tưởng phát sinh thì đó là thành quả của tất cả neuron. Các nhà khoa học thần kinh nói rằng bộ óc của con người giống như một dàn nhạc, trong đó mỗi nhạc sĩ đều đang sử dụng một nhạc khí mà không có nhạc trưởng. Cơ thể của ta được làm ra bởi biết bao nhiêu tế bào mà không có tế bào nào tự xưng là ông chủ. Chúng ta nghĩ rằng phải có một cái ngã thì mới thoát khỏi luân hồi và đi vào niết bàn. Không có ngã thì ai thoát luân hồi, ai vào niết bàn. Không có ngã thì ai thấy, ai nghe, ai tu, ai tạo nghiệp và ai tiếp nhận quả báo. Không có ngã thì ai thấy, ai hiểu được Phật Pháp. Đôi khi giáo lý vô ngã gây ra bối rối và hiểu lầm. Bất cứ lúc nào chúng ta nói, tôi đang đi, tôi đang ăn, tôi đang xem video này. Như vậy làm sao chúng ta có thể chối bỏ thực tế của cái tôi? Phật tử nên nhớ rằng Đức Phật không bảo chúng ta chối bỏ việc xưng hô ta hay tôi. Chính Đức Phật còn phải dùng một từ nào đó để xưng hô, như từ Như Lai chẳng hạn. Không cần biết từ này có nghĩa là gì, nó vẫn là một từ hay một danh xưng. Khi Đức Phật dạy về vô ngã, Ngài nhấn mạnh đến sự từ bỏ một ý niệm cho rằng tôi là một thực thể thường hằng và không thay đổi. Ngài nói năm uẩn, sắc, thọ, tưởng, hành và thức không phải là cái tôi, và không có cái tôi nào được tìm thấy trong năm uẩn này cả. Sự phủ nhận của Đức Phật có nghĩa là sự phủ nhận một niềm tin có một thực thể có thật, độc lập. Không còn được gọi là cái tôi, vì một thực thể như vậy phải độc lập, phải thường còn, không biến đổi, không chuyển hóa. Nhưng một thực thể như vậy không thể tìm thấy ở đâu được. Khi Đức Phật đưa ra khái niệm về vô ngã, Ngài đã làm đảo lộn biết bao nhiêu quan niệm về vũ trụ và nhân sinh. Đức Phật đã giáng một đòn lớn trên ý niệm phổ biến và kiên cố nhất của loài người. Thời đó, ý niệm về sự tồn tại của cái ngã thường còn. Những ai thấu hiểu được vô ngã đều biết rằng nó được đưa ra để đánh đổ ý niệm về ngã, chứ không phải là một đồ án mới của thực tại. Khái niệm vô ngã là phương tiện, chứ không phải là cứu cánh. Nếu nó trở thành một ý niệm thì cũng cần được phá vỡ như bao nhiêu ý niệm khác. Dư pháp vô ngã, không có ta, không có tự thể, tự chủ. Chúng ta có thể chia thành ba loại vô ngã là thân vô ngã, tâm vô ngã và cảnh vô ngã. Thứ nhất là thân vô ngã. Thân này hữu huyễn, không tự chủ. Ta chẳng thể làm cho nó trẻ mãi không già chết. Dù cho bậc tiền tiên cũng chỉ lưu trụ được xác thân trong một thời hạn nào thôi. Thứ hai là tâm vô ngã, chỉ cho tâm tư hư vọng của chúng sinh, không có tự thể, như tâm tham đắm, niệm niệm buồn vui, thương giận thoạt đến rồi tan,
không có chi là chân thật. Thứ ba là cảnh vô ngã. Cảnh giới xung quanh ta như huyễn mộng, nó không tự chủ được và bị sự sinh diệt chi phối. Đô thị đổi giá, bỏ hoang, ruộng dâu hóa thành biển cả. Vạn vật luôn luôn biến chuyển trong từng giây phút. Cảnh này ẩn mất cảnh khác hiện lên. Đức Phật đã dùng cách phân tích sau đây để chứng minh rằng cái tôi chẳng bao giờ tìm thấy được ở thân hay trong tâm. Nói về thân thì cái thân không phải là cái tôi. Vì nếu thân là cái tôi thì cái tôi phải thường còn, không thay đổi, không tàn tạ, không hư hoại và không chết chóc. Cho nên thân không thể là cái tôi được. Thân đau yếu, mệt mỏi, già nua. Ngược lại, những điều mình mong muốn, bề ngoài của cái thân nhiều khi không theo như ước muốn của mình. Cho nên không thể cho rằng cái tôi có cái thân, cái tôi không ở trong thân. Nếu ta tìm từ đầu đến chân, chúng ta không thể tìm ra chỗ nào là cái tôi. Cái tôi không ở trong xương, trong máu, trong tủy, trong tóc hay nước bọt. Cái tôi không thể tìm thấy ở bất cứ nơi nào trong thân. Cái tôi không ở trong thân. Nếu thân ở trong cái tôi phải được tìm thấy riêng rẽ với cái thân và tâm. Nhưng cái tôi chẳng được tìm thấy ở đâu cả. Nói về tâm thì cái tâm không phải là cái tôi, vì lẽ nó giống như tâm thay đổi không ngừng và luôn luôn lăng xăng như con vượn, tâm lúc vui lúc buồn. Cho nên tâm không phải là cái tôi, vì nó luôn luôn thay đổi. Cái tôi không sở hữu tâm, vì tâm hứng thú hay thất vọng trái với những điều chúng ta mong muốn. Mặc dù chúng ta biết một số tư tưởng là thiện và một số là bất thiện, nhưng tâm cứ chạy theo những thực tập bất thiện và lạnh lùng với những tư tưởng thiện. Cho nên cái tôi không sở hữu tâm, vì tâm hành động hoàn toàn độc lập và không dính líu gì đến cái tôi. Cái tôi không ở trong tâm. Chừng nào mà chúng ta còn chấp vào cái tôi, chừng ấy chúng ta còn phải bảo vệ mình, bảo vệ của cải, tài sản, uy tín, lập trường và ngay cả đến lời nói của mình. Nhưng một khi vứt bỏ được lòng tin vào cái tôi độc lập và thường còn, chúng ta có thể sống với mọi người một cách thoải mái và an bình. Đức Phật dạy hiểu được vô ngã là chìa khóa đi vào đại giác. Vì tin vào cái tôi là đồng nghĩa vô minh, và vô minh là một trong ba loại phiền não chính: tham, sân, si. Một khi nhận biết, hình dung hay quán niệm rằng chúng ta là một thực thể, ngay lập tức chúng ta tạo ra sự ly gián, phân chia giữa mình và người cũng như sự vật quanh mình. Một khi có ý niệm về cái tôi, chúng ta sẽ phản ứng với người và sự vật quanh mình bằng cảm tính hay ác cảm. Đó là sự nguy hiểm thật sự của tin tưởng vào một cái ta có thật. Chính vì vậy mà sự chối bỏ cái tôi chẳng những là chìa khóa chấm dứt khổ đau và phiền não, mà nó còn là chìa khóa đi vào cửa đại giác. Hành giả nên quán vô ngã trong từng bước chân đi. Hành giả có thể thông hiểu được ba đặc tính này qua cách theo dõi, bám sát các động tác bước đi và cách nhận thức của động tác. Khi chuyên tâm chú niệm vào các chuyển động này, chúng ta sẽ thấy vạn hữu khởi sinh và hoại diệt, và từ đó chúng ta sẽ nhận thức được vô thường, khổ và vô ngã của tất cả mọi hiện tượng hữu vi. Để thông triệt bản chất vô ngã của vạn hữu, hành giả cần phải quán chiếu mọi vật trên thế gian này biến đổi trong từng giây từng phút. Đó gọi là sát na vô thường. Mọi vật trên thế gian, kể cả nhân mạng, núi sông và chế độ chính trị vân vân, đều phải trải qua những giai đoạn sinh, trụ, dị, diệt. Sự tiêu diệt này được gọi là nhất kỳ vô thường. Phải quan sát để thường xuyên nhìn thấy tính cách vô thường của mọi sự vật, từ đó tránh khỏi cái ảo tưởng về sự miên viễn của sự vật và không bị sự vật lôi kéo, ràng buộc. Đức Phật dạy rằng con người do 5 yếu tố kết hợp nên gọi là ngũ uẩn: vật chất, cảm giác, tư tưởng, hành nghiệp và nhận thức. Nếu vật chất là do tứ đại cấu thành, trống rỗng, không có thực chất, thì con người do ngũ uẩn kết hợp cũng không có tự ngã vĩnh cửu hay một chủ thể bất biến.
Con người thay đổi từng giây từng phút, cũng trải qua sát na vô thường và nhất kỳ vô thường. Nhìn sâu vào ngũ uẩn, cho nên thấy ngũ uẩn vô ngã, sinh diệt, biến đổi, hư ngụy, không chủ và đánh tan được. Khi đó, bộ lông đuôi đẹp đẽ của con công bị ướt hết. Nó lo lắng rằng nếu bay lên sẽ làm hỏng đuôi, nên thà để bị bắt chứ không phản ứng. Và như thế, chúng dễ dàng rơi vào tay của thợ săn. Con công vì sợ làm mất đi bộ lông đuôi đẹp, kết quả là nó phải trả giá bằng sự tự do và sinh mệnh của mình. Hình ảnh con sói thà hy sinh cái chân để bảo toàn mạng sống sẽ giúp bạn nhận diện ra rằng không nên chấp vào cái xác do tứ đại hợp thành. Nếu bạn càng đam niệm, ưa thích, càng chấp chặt vào cái vẻ đẹp của chính mình, thì hậu quả cũng sẽ như con công kia. Con sói quyết định lựa chọn từ bỏ đúng lúc để bảo toàn mạng sống, thứ quý giá nhất đối với nó. Bạn cũng nên chọn cách từ bỏ, nhưng từ bỏ ấy không phải như mấy trăm vị tỳ kheo sau khi nghe Đức Phật giảng dạy về vô thường, vô ngã, sự bất tịnh của thân thể, rồi tìm cách chấm dứt mạng sống. Từ bỏ ở đây là sự viễn ly tham đắm vào sắc uẩn, chứ không phải là cách mà bạn chọn hủy hoại nó. Bạn hãy xem chúng như phương tiện để nương tựa tu hành. Khi qua sông sẽ cần thuyền bè, nhưng đã qua được bờ bên kia rồi bạn nên từ bỏ chiếc thuyền. Bạn không nên yêu thích, nhớ ơn chiếc thuyền rồi mãi vác theo nó trong chuyến hành trình dài còn lại. Việc làm ấy hoàn toàn không có lợi ích gì cho bạn, mà nó là nhân đưa đến khổ đau. Tóm lại, Đức Phật thấy được tầm quan trọng của giáo lý vô ngã trong việc tu hành, nên trong 45 năm thuyết pháp độ sinh, Ngài cứ lặp đi lặp lại hàng trăm lần lời dạy: sắc này các tỳ kheo, là vô thường. Cái gì vô thường là khổ, cái gì khổ là vô ngã. Cái gì vô thường, khổ, vô ngã cần quán với chánh trí tuệ là cái này không phải của tôi, cái này không phải là tôi, cái này không phải tự ngã của tôi. Do như thật quán với chánh trí tuệ như vậy, tâm ly tham được giải thoát, không có chấp thủ các lậu hoặc. Vậy thực hành vô ngã như thế nào mới đúng cách? Thực hành vô ngã, tức là thực hành không bám vào mình, là một điều khó khăn. Hầu như mọi người cố gắng không bám vào mình, thế là càng bám nhiều hơn. Và pháp môn vô ngã của nhà Phật do đó là một pháp môn hầu như chẳng mấy người thực hành được. Lý do là người ta thực hành sai cách. Nếu bạn luôn tư duy như phải buông bỏ mình, đừng bám chấp vào mình, đừng quan tâm đến mình, đừng tập trung vào mình, thì điều gì sẽ xảy ra? Hậu quả của việc tư duy như thế là bạn sẽ bám chắc vào chính mình kinh khủng dưới sự hoạt động của luật hấp dẫn. Luật hấp dẫn cho rằng ta càng nhắc đến điều gì thì ta càng hấp dẫn nó vào ta. Ta càng niệm đến tôi, cái tôi của ta càng trướng phình. Luật hấp dẫn không quan tâm đến văn phạm. Bạn nói tôi béo hay nói tôi đừng béo, thì bạn cũng hấp dẫn béo vào bạn. Nên béo hay đừng béo thì cũng như nhau đối với luật hấp dẫn. Điều quan trọng là từ béo. Cho nên bạn không thể thực hành vô ngã bằng cách nhắc đến cái tôi dưới bất kỳ hình thức nào, văn phạm nào, câu cú nào. Đừng nói đến tôi. Và cách để tâm trí bạn không nói đến tôi, đừng suy nghĩ đến tôi, là hãy hướng tâm trí về người khác. Hãy cố học để phục vụ đất nước sau này. Hãy cố đi du học để giỏi giang cho đất nước sau này. Hãy tập trung vào người nghèo trong sự nghiệp của mình. Khi chúng ta hướng tâm trí về người khác như thế, thì đó là một tâm trí vô ngã, lấy người khác làm định điểm. Và luật hấp dẫn sẽ lôi người khác vào tư duy của bạn, làm cho bạn yêu người hơn, bác ái hơn và vị tha hơn. Đây là một phương pháp rất căn bản và quan trọng để thực hành vô ngã, lấy người khác, mọi người, đất nước làm điểm tập trung của tư duy, thì bạn sẽ vô ngã. Khi chúng ta càng hiểu sâu hơn về trí tuệ của chân lý vô ngã, khi thấy bản chất phụ thuộc lẫn nhau của các hiện tượng, chúng ta sẽ càng ít tuân theo quan niệm sai lầm về việc xem xét mọi thứ là độc lập hoặc tự tồn tại. Nói cách khác, người ta càng hiểu rõ hơn và chặt chẽ hơn về mạng lưới rộng lớn của sự phụ thuộc lẫn nhau của chúng sinh và thế giới chúng ta đang sống. Chúng ta sẽ càng tôn trọng đồng loại, luật pháp và mệnh lệnh, hệ sinh thái và cả vai trò của giáo dục, chính trị,
kinh tế trong việc xây dựng một thế giới hòa bình. Một lần nữa, theo thuyết duyên khởi, chúng ta sẽ đóng một vai trò tích cực cho việc xây dựng thế giới mà tất cả chúng ta muốn sống. Do đó, di sản trí tuệ này có ý nghĩa rất sâu sắc trong việc giải thoát cá nhân khỏi những đau đớn và căng thẳng tồi tệ nhất của cuộc sống, và còn mang lại hòa bình trên thế giới. Nếu bạn thấy video này khó hiểu, hãy xem lại một lần nữa và ngẫm thật kỹ những gì tôi chia sẻ. Chúc bạn sớm học được cách buông bỏ những phiền não bên trong và sống một cuộc đời thật hạnh phúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.